các bạn nó chạy không đó, mình tắt nè, mình ngồi dòm nè, 12V4 phải không đó, nó ăn 0.13. Mình xin chào tất cả mọi người nha, rất vui được đến với kênh của mình nha mọi người. Hôm nay mình chia sẻ cho mọi người cách độ từ cái vôn kế này, vôn kế đo volt ampere này lên cái đồng hồ Wattmaster nha mọi người. Mình sẽ ở đây mình không có đó, cái đồng hồ đó mình sẽ độ cái đồng hồ lên rồi mình sẽ để cái hình nó trên cho mọi người xem nha. Thì cái chức năng của đồng hồ Wattmaster á, thì nó sẽ là đo cái công suất, đo volt, đo ampere, đo cái công suất tiêu thụ của cái vật này. Ví dụ đo công suất tiêu thụ của cái cần tiêu thụ nha, ví dụ như là đo công suất của cái quạt này là tiêu thụ hết bao nhiêu nha mọi người. Đó, đây là mình nói chung là nôm na chung ra là mình chia sẻ cách để mà mốt cái đồng hồ này lại để đo được cái công suất và cái ampere vào cái volt của nó nha mọi người. Mình không nói dài dòng nữa, mình sẽ vô vấn đề chính. Cái đồng hồ này bình thường á, ta sẽ cấp volt vô á, nó đồng hồ này nó sẽ có ba cái dây màu nhỏ và 2 cái dây lớn. 3 cái dây nhỏ là dây đỏ, dây vàng, dây đen. Thì cái dây đỏ, dây vàng, dây đen, đỏ với đen á, là dây cấp nguồn nha mọi người. Rồi, đây đó. Đỏ đen là dây cấp nguồn, còn cái dây mà dây vàng á là cái dây mà đo chỉ số đó, 41. Còn 2 cái dây này á là để đo ampere nha mọi người. Thông thường á là cũng dây vàng, dây đen, dây đỏ, dây đen, mà ở đây là dây vàng, dây đỏ. Thì muốn để được đo cái ampere và cái volt tiêu thụ của một cái thiết bị nào đó thì mình phải làm lại, mình phải mod. Đầu tiên mình cấp cái nguồn này á, cái nguồn của nó, nếu mà mình dùng cái nguồn mà trực tiếp của cái thiết bị, nguồn cắm vào á, thì nó chỉ được từ đo được đến 30V nha mọi người. Từ 0 đến 30V, quá 30V nó sẽ cháy. Còn là cái đó là cái nguồn cấp cho cái này nè, cái đồng hồ này nè, để mà nó sáng lên nè, từ 0 đến 30. Còn cái đo mức tiêu thụ của cái thiết bị á, là từ 0 đến 100V, 10A nha mọi người. Mọi người phải nhớ rằng phân biệt rõ ràng nha. Cái nguồn cấp vô cho cái này hoạt động sáng lên là chỉ từ 0 đến 30V thôi. Còn cái nguồn mà để mà đo cái nguồn của thiết bị sử dụng á, thì từ 0 đến 100V DC, 10A nha mọi người, đừng nhớ lộn nha. Còn ví dụ mình cấp vô thì mình chỉ được tới đo từ 0 đến 30 thôi, mình làm cấp chung với cái tải thiết bị luôn á. Còn mình làm riêng, cấp riêng ra thì mình đo được từ 0 đến 30. Nói chung là hai cái tương tự nhau và khác nhau nha mọi người. Nói chung là nó khác nhau đó. Thôi mình không nói dài dòng nữa, mình sẽ đi vào vấn đề. Thì ở đây rất là đơn giản nha mọi người. Ở đây nó có 3 dây. Thì mà mình sẽ bỏ cái dây đen này đi. Mình sẽ chập 2 cái dây này lại, cái dây đỏ với cái dây vàng này lại thành một sợi dây đó. Rồi mình cho nó qua đó, mình kiếm một sợi dây này ở đây, mình cắt ở giữa, mình nói chung nó lại. Đây mình làm demo cho mọi người xem ở ngoài trước đã, rồi mình làm sau. Còn 2 cái dây bên đây, cái dây đen này mình có thể bỏ nha mọi người. Và cả hai cái dây đỏ, dây vàng bên đây, dây bự nè, thì mình cho một dây nó đi ra bên đây là bên âm của dây đầu vô in. Còn cái dây vàng á là âm của out nha mọi người, nhớ kỹ nha. 2 cái dây đỏ ở dưới, một
dây đỏ dây vàng bự ở dưới là cái dây đỏ là âm của in, là nguồn vào, còn dây vàng là out, âm của out nguồn ra nha mọi người. Còn trên đây là hai cái dây này mình nối lại, chập lại làm cho chúng một sợi dây mình ra ngoài. Đầu đây là dương, đầu là âm. Nó rất đơn giản, bây giờ mình sẽ thử cho mọi người xem. Âm, dương, đó nó sẽ hiện lên. Chừng nào mình có một cái công suất tiêu thụ á, thì nó sẽ hiện lên nha mọi người. Rồi mọi người đợi mình một chút. Thì ở đây mình sẽ nói dây đen là dây dương, dây âm, đỏ là âm của nguồn vào nha mọi người. Đây nguồn vào, còn hai dây ra mình sẽ nối vô đây, nhớ kỹ nha. Đây mình có hai cái dây đây đầu ra này, đây là dương, đây là âm, sẽ nhớ kỹ không nhớ lộn. Mình nhớ mình cắt đúng chiều nha mọi người, quan trọng đúng chiều. Còn mà cái dây hai cái dây bự á, hai cái dây bự màu đỏ màu vàng á thì mình đấu lộn cũng được. Nếu mà đấu đúng á thì nó sẽ đo được cái mình cấp vô thiết bị á, thì nó sẽ đo hiện lên cái dòng ampe tiêu thụ. Còn mà mình không đúng á thì nó sẽ không có lên dòng nha mọi người, thì mình sẽ đổi lại. Đây mình cắm vô cho mọi người xem, sẽ cắm vô đó. Trước mặt mình làm người thấy không, 12V nha mọi người, 12V. Đây là 12V 2 0A, mình sẽ bấm nha mọi người. Đó, mọi người thấy quạt nó chạy không? Cái dòng tiêu thụ của nó là 0.12A nha mọi người. Thì mình sẽ đấu đúng á thì nó sẽ hiện lên dòng. Còn bây giờ mình sẽ đổi ngược chiều lại cho mọi người xem nha. Đây, đây mình sẽ bật cho mọi người xem nè. Đó, quạt nó vẫn chạy nhưng mà cái dòng ampe dưới nó không nhảy nha mọi người. Vậy mình đấu sai rồi đó. Đó, mình sẽ đổi lại, mình sẽ đổi đầu lại. Như vậy là đúng rồi mọi người. Đó, mọi người thấy không, quạt nó chạy nè. Vậy là ok nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình làm. Và mọi người hãy nhớ kiếm cho mình một cái hộp nha mọi người. Đó, để mình bắt vô cho nó thuận tiện. Cái dây đen mình có thể bỏ nè, không cần sẵn được. Đó, đóng lại là ok nha mọi người. Đó, mình sẽ quấn nó lại mọi người. Mình cắt ngắn đi, mình quấn lại. Rồi mình cắt một sợi dây ở giữa nè. Đó, mình cho 2 sợi. Chỉ mình tận dụng mình quấn nó lại.
vàng xong đó, mình nói dây là hết rồi. Bên đây là hai cái đầu ra đó, đây là dây dương, đây là dây âm, đây là dây âm, đây là dương đầu ra, âm đầu ra, còn này là dương đầu vô, âm đầu vô. Cho mọi người xem nó hoạt động như thế nào nha mọi người. Cắm vô, ok lên. Bây giờ đã lên nguồn 12V nha mọi người. Dạ đây, mình sẽ cắm vô cho mọi người xem đó, mới bật nha. Đó, nghe cánh quạt nó chạy không đó, mình tắt nè mọi người, dòm nè 12V4 phải không đó, nó ăn 0.13. Mình có cái này là mình rất là tiện lợi nha mọi người. Mình có cái này á, mình có thể mình đo được cái dòng của cái thiết bị này nè, nó ăn bao nhiêu để mình biết, mình cấp cho nó cái nguồn vào cho nó hợp lý nha mọi người. Nó ở trên là cái số vôn không đổi của cái nguồn vào, mình biết coi nó tụt áp hay không. Còn ở đây là nó cho mình biết là cái dòng của thiết bị này nó ăn bao nhiêu nha mọi người đó. Thì cái việc nó rất là đơn giản, nó chế cháo đơn giản mọi người, nó chỉ như thế thôi đó. Mọi người thấy rõ không, nhìn lại nè, hai cái dây đỏ và dây vàng bự nè, và hai dây đỏ và dây vàng nhỏ nè, chập lại đấu vô có một cái dây đen, một dây đen là một dây này ra dây dương của nguồn vào, mà đây dây đỏ là âm, dây đỏ bự nha, âm của nguồn vào, còn ra đây dây đen là dương của nguồn ra, và dây vàng bự á, là âm của nguồn ra. Có vậy thôi nha mọi người đó. Nó cho mình biết là âm 0,12 ampere là cái dòng của cái quạt này nó ăn nè mọi người đó. Mình thấy quay không, đây là quạt hút của mình nha đó. Thì mình cắm cái dây ở dưới đây nè, cái dây vàng, cái dây đỏ đó, hai dây bự á, mình cắm bây giờ một cái lộn cũng không sao á. Nếu mà nó lộn á, nó đúng thì nó sẽ ăn vòng, còn nó lộn á, thì nó sẽ không ăn vòng, mình cắm lại thôi, thế đơn giản đó. Mình đã chế xong thành công nha mọi người. Mình hy vọng mọi người qua video này mọi người xem, mọi người hiểu được cái vấn đề và làm cho mình một cái water master DIY này nha mọi người, để mình thuận tiện trong công việc chế cháo điện tử của mình. Mình xin dừng video tại đây. Mọi người thấy video mình hay bổ ích, hãy cho mình một like, một chia sẻ, một cái kênh để mình có thêm động lực làm nhiều video mới hay không mọi người. Thân ái chào mọi người, bye bye.